Chủ đề của ngày hôm nay của chúng ta đó là hướng dẫn tải thư viện thiết bị của Siemens. Thì như các anh chị đã biết thì nhất là anh chị nào làm thiết kế hay làm thầu hay là báo giá thì cái việc khi mình làm đúng không? Mình phải đi tìm kiếm các tài liệu để đưa vào các hồ sơ thầu để trình các chủ đầu tư, hay là khi mình thiết kế mình phải tìm các biểu tượng rồi là các sơ đồ mạch, chân đấu nối như nào. Thì công việc đấy nó rất mất nhiều thời gian. Thời gian thiết kế mà cái thời gian dành để tìm kiếm thư viện để mình đưa vào là công việc rất tốn thời gian. Thì để giải quyết vấn đề đó như thế nào, thì Siemens có rất nhiều cái công cụ để hỗ trợ cho cái việc giảm thiểu cái thời gian này. Thì đây là một số cái phần các tool của Siemens dành cho cái việc hỗ trợ anh em mình trong quá trình làm việc chào thầu báo giá hay là làm thiết kế. Thì thứ nhất đó là phần tìm kiếm thông tin sản phẩm, thứ hai là phần tài liệu, thứ ba là tải xuống các dữ liệu CAD data và các ứng dụng cho Android, iOS, và dữ liệu cho hệ thống CAD CAM, các hỗ trợ kỹ thuật, biên dịch và hướng dẫn sử dụng tài liệu cá nhân và các phần mềm kỹ thuật của Siemens. Thì đấy là những cái có thể giúp cho anh em mình giảm thiểu các thời gian để mình có thời gian làm những công việc khác. Thì trong chủ đề ngày hôm nay thì Dũng chị xin đi tập trung chính vào cái chủ đề chính là mình tìm kiếm và tải các thư viện thiết bị của Siemens thôi. Thì nó sẽ có 3 phần, đó là phần tìm kiếm thông tin sản phẩm, phần dữ liệu cho hệ thống CAD CAM, và phần tải dữ liệu sử dụng tải dữ liệu CAD data, và phần tài liệu. Thì đó là những cái rất giúp ích cho anh em mình trong quá trình thiết kế cũng như làm thầu báo giá. Thì đầu tiên cái phần dữ liệu cho hệ thống CAD CAM nó gồm những cái phần dữ liệu gì? Thì thứ nhất đó là cái phần mô hình 3D. Mô hình 3D để mình lắp ráp trong các tủ điều khiển của mình. Đấy, tức là sau khi mình thiết kế xong mình sẽ phải có các bản vẽ bố trí layout để mình đưa thiết bị vào, mình xem thiết bị nó có lắp vừa hay không, và không gian như là có bị chạm cánh hay là có chật cái tủ hay không. Đấy, thì nó có sẵn cái mô hình 3D, mình sẽ nhìn trực quan sinh động hơn so với việc mà mình để 3D 2D thì đôi khi nhìn nó cũng không chuẩn xác lắm, nhất là cái phần chiều cao xem nó có chạm cánh hay không. Và thứ hai là bản vẽ kích thước 2D, thì cái này cũng hỗ trợ với cả các bản vẽ kích thước 2D để mình đưa vào cái hệ thống trong máy để dập, ví dụ dập cái lỗ chẳng hạn để nó vừa kích thước của thiết bị. Ba là sơ đồ mạch thiết bị, dữ liệu. Tư là dữ liệu kỹ thuật và thương mại. Phần thứ năm là data sheet. Phần thứ sáu là e-plan macro. Phần thứ bảy đó là các phần giá trị an toàn, safety value, cho những cái ứng dụng mà anh chị cần yêu cầu cái xác định xem nó thuộc cái mạch của mình ấy, nó đáp ứng tiêu chuẩn SIL bao nhiêu. Đấy, thì nó sẽ đánh giá được mức độ an toàn của cái phần mạch của mình. Thì đầu tiên là phần chế độ 3D. Đấy, anh chị có nhìn thấy đây là cái phần hình ảnh của thiết bị 3D đây. Đấy. Đấy, thì nó sẽ rất là trực quan sinh động, đúng không? Thì cái lợi ích của nó là sẽ có kích thước chi tiết và trình bày cho bản vẽ thiết kế. Đấy, thứ hai là tăng khả năng hiển thị cho các báo giá. Thì định dạng tiêu chuẩn đó là định dạng STEP, và hỗ trợ các định dạng khác như là U3D hoặc là PDF. Thì các anh chị có thể biết là nó cái định dạng hỗ trợ cho những phần mềm nào mình đang thiết kế, đúng không? Phần bản vẽ kích thước 2D, thì đây là cái phần kích thước 2D đây, thì anh chị nhìn thấy được cái phần chi tiết kích thước. Đấy. Định dạng của nó là định dạng DXF dùng cho AutoCAD. Đấy. Và định dạng khác cũng có, đó như là PDF hay là PNG hay là JPG, các định dạng ảnh mình có thể đưa vào trên các tài liệu như doc hay là trong các tài liệu thương mại, hay đưa vào chèn vào các ảnh khác của mình. Sơ đồ mạch thiết bị. Đấy, sơ đồ mạch thiết bị thì cái này
thì có thể tạo được nhanh hơn so với phát thủ công. Thì bình thường anh chị thiết kế mình sẽ phải tạo ra cái mạch symbol như này để mình đưa vào cái bản vẽ thiết kế của mình. Đấy, thì cái việc đấy rất là cực và tốn thời gian. Thì cái này nó có sẵn rồi thì anh chị chỉ việc lôi thiết bị ra, sẽ có luôn các thiết bị và định dạng tiêu chuẩn của nó là RDXF và một số định dạng khác như là PDF hay Adobe Illustrator hay PNG hay JPG. ePlan Macro. ePlan thì phần mềm ePlan là cái phần mềm chuyên dùng cho thiết kế mạch nhị thứ đủ bảng điện. Nếu anh chị nào có dùng thì chắc là quen thuộc với cái phần mềm này. Đây là phần mềm rất nổi tiếng, chuyên cho các kỹ sư điện. Thì Dũng cũng dùng qua khá nhiều cái phần mềm để thiết kế điện. Thì Dũng đánh giá cái phần mềm này là thuộc dạng hay nhất, hỗ trợ nhiều nhất cho anh em trong thiết kế điện. Nó không giống AutoCAD. AutoCAD thì nó cũng, kể cả AutoCAD điện nó cũng không hỗ trợ mạnh được như ePlan. Thì lợi ích thì nó sẽ bao gồm tất cả các dữ liệu, bao gồm là từ ký hiệu, hiệu trên thiết bị, ảnh và bảng dữ liệu, datasheet trong một tệp duy nhất. Đấy, tức là một cái file này thôi mình chứa rất nhiều cái dữ liệu khác nhau, nên như anh chị có nhìn thấy nó có hai định dạng là đuôi EMA hoặc là EDZ. Thì EMA thì nó chứa sơ đồ mạch và sơ đồ nối chân, và EDZ thì nó có chứa thêm cả cái product master data, tức là dữ liệu master của sản phẩm, rồi hướng dẫn sử dụng, rồi là hình ảnh, rồi là cả data sheet luôn. Thì ví dụ như mình làm bản vẽ thiết kế chẳng hạn, đúng không? Thì khi khách hàng yêu cầu mình xuất toàn bộ data sheet thiết bị ra chẳng hạn, khi mình có nộp cái bản vẽ hoàn công ấy, mình sẽ phải in cả cái hướng dẫn lắp đặt rồi là cả data sheet ra. Thì ví dụ mình mỗi thiết kế dự án khác nhau, mình nhận đi collect từng cái thiết bị rất là cực. Cái này giúp mình là nó có sẵn thư viện rồi, mình xuất một phát ra toàn bộ cho cái dự án đấy luôn, không phải đi nhặt thủ công nữa. Thì định dạng hỗ trợ của nó là tiêu chuẩn là EDZ. Dữ liệu kỹ thuật cho sản phẩm thì đây là cái phần datasheet hay còn gọi datasheet đây. Thì nó sẽ có tóm tắt nhanh tất cả dữ liệu kỹ thuật chính trong một sản phẩm. Đấy, tất cả thông tin từ thông tin kỹ thuật, kích thước, đầu nối và các chứng chỉ của thiết bị trong một file duy nhất. Thì cái hỗ trợ định dạng của nó là hỗ trợ PDF. Một cái nữa đó là cho hệ thống dữ liệu ERP hoặc hệ thống CAD, hoặc là cho cái phần tính toán nhiệt. Thì cái thông tin số này ấy, nó cũng khá tương đồng với cái phần dữ liệu sản phẩm, nhưng định dạng nó sẽ hơi khác. Thì cái này nó sẽ giúp cho mình là việc nhập dữ liệu thủ công sẽ là không cần thiết, mình có thể nhập đơn giản vào hệ thống ERP hoặc là CAD. Thì cái định dạng của nó sẽ là như CSV hoặc là Microsoft Excel, một số định dạng khác như là ECAD. Thì nó sẽ giúp mình cái gì, đúng không ạ? Bình thường các anh chị ví dụ hệ thống nào mà mình hay, các công ty lớn thì người ta hay dùng hệ thống ERP để người ta quản lý toàn bộ các đơn hàng, rồi là nhập mã thiết bị các thứ vào, đặt hàng tự động trên hệ thống, chứ không phải là mình gửi file Excel đặt theo cái file đấy thì nó cũng mất thời gian. Đấy, thì cái việc mà mình khi mà mình sử dụng hệ thống ERP mình phải có thư viện thiết bị, cũng giống như cái phần mềm thiết kế thôi, CAD hay ePlan mình có thư viện. Thì cái hệ thống ERP các anh chị cũng phải điền cái thông tin thiết bị vào, đúng không? Thì sau khi mình chỉ nhập mỗi cái mã này vào thì toàn bộ thông tin về thiết bị nó sẽ có trên hệ thống ERP. Thì bình thường mình sẽ phải làm cái việc với thủ công. Đấy, thì khi mình có cái sử dụng cái dữ liệu này thì mình chỉ việc import nó vào thôi. Đấy, thì mình sẽ có luôn cái toàn bộ thông tin sản phẩm luôn, không cần phải đi nhập thủ công nữa. Vì hệ thống ERP như anh chị nào cũng công ty có thể sử dụng như là SAP chẳng hạn, một cái hệ thống ERP được sử dụng khá phổ biến trên thế giới. Thì để phần tải dữ liệu cho hệ thống CAD CAM này thì nó có mấy cách để tải. Thứ nhất là tải riêng biệt. Tải riêng biệt thì anh chị có thể sử dụng cái phần là Industrial Mode, cái chợ ứng dụng công nghiệp phổ biến của Siemens. Nó chứa tất cả các thông tin
sản phẩm rồi đường link dẫn đến các cấu hình file. Đó là một cái tool rất là hữu ích. Hoặc là cái Imaging Database, tức là cái thư viện về hình ảnh của thiết bị. Đấy. Hoặc là có thể trích xuất hàng loạt bằng cách sử dụng cái tool gọi là CAX Download Manager. Đấy. Tức là khi anh chị có rất nhiều cái mã hàng, ví dụ mình làm xong mình có một cái list cả 100 mã, đúng không? Mình muốn xuất một phát luôn toàn bộ cái 100 mã hàng đấy, thì mình sẽ sử dụng cái tool gọi là CAX Download Manager. Còn với các Index.mol hay Imaging Database ấy, thì anh chị chỉ có thể nhập thủ công từng cái mã một. Đấy, mình sẽ làm cái từng mã một, ví dụ 100 mã thì mình sẽ làm mất 100 lần, rất là mất thời gian. Thì sử dụng cái tool này nó sẽ hữu ích hơn. Đấy, tuy nhiên nếu như anh chị chỉ có một mã thì cách này sẽ là nhanh hơn. Sử dụng cái Imaging ở Index.mol, cái Imaging Database nó sẽ nhanh hơn ở việc dùng CAD Download Manager. Tại sao nhanh hơn thì ở cái phần sau Dũng sẽ giải thích cách nó truy cập rồi cách nó lấy dữ liệu thì anh chị sẽ hiểu. Ok, thì Dũng sẽ đi vào cái phần đầu tiên, đó là cái phần trợ ứng dụng. Trợ ứng dụng công nghiệp Industrial-mol, Siemens Industrial-mol. Thì những cái gì các bạn cần đó là nghĩa là muốn đặt hàng hoặc kiểm tra tình trạng đơn hàng, sản phẩm hoặc là theo dõi đơn hàng, thì Siemens Industrial-mol nó cung cấp cái gì? Nghĩa là cung cấp thông tin về 135.000 sản phẩm và hệ thống, có dữ liệu sản phẩm, hình ảnh, chứng chỉ và về kích thước, yêu cầu báo giá khách hàng từ khách hàng cá nhân, hoặc là kiểm tra tính khả dụng các tùy chọn của đặt hàng trực tuyến, theo dõi đơn hàng, tập quan về đơn hàng. Thì đây là cái phần đường link để các anh chị truy cập về hệ thống Industrial-mol. Thì mình click cái link này, mình sẽ truy cập thẳng vào và cái màn hình nó sẽ hiện ra như này. Đây, các chị nhìn thấy đây, nó hiện chữ Industrial-mol ở trên này. Đấy. Thì để sử dụng cái Industrial-mol nha, thì từ cái giao diện này các chị có nhìn thấy cách bố trí của nó đây. Nghĩa là bên này là cái cây sản phẩm. Đó, nó sẽ điều hướng qua cái cây sản phẩm này để tiếp cận trực tiếp sản phẩm mà bạn đang quan tâm. Thì cái này có chứa tất cả dữ liệu của rất nhiều các sản phẩm của Siemens, không riêng mỗi sản phẩm hạ thế mà tất cả sản phẩm khác, như là từ động cơ PLC, biến tần, rồi là dơ le, tất cả các thứ, các thiết bị thì nó đều có ở trên hệ thống Industrial-mol này. Đó là cái nền tảng chung của Siemens. Thì trên này anh chị có thể thấy được các thông tin, ví dụ kiểm tra tính khả dụng, truy cập các dữ liệu CAD và so sánh các sản phẩm. Đây, ví dụ ở đây Dũng nhập một số cái mã vào đây. Đấy, các thông tin cần thiết sản phẩm đây, ví dụ mã sản phẩm, rồi thông tin sản phẩm thì mình kích vào đây mình sẽ thấy thông tin chi tiết, rồi các giỏ hàng. Ví dụ mình tìm kiếm mã xong mình sẽ nhét đưa vào giỏ hàng, mình có nhiều mã chẳng hạn, mình sẽ mỗi đến mã mình cần thì mình sẽ add nó vào giỏ hàng. Thì sau khi mình quay lại sẽ truy cập vào giỏ hàng, mình sẽ thấy những cái mã mình cần. Đó. Và nó sẽ các công cụ lựa chọn giúp mình hỗ trợ lựa chọn đây. Ví dụ ở đây các anh chị vào đây mình chọn, Dũng chọn cái dòng 3RA21 để chẳng hạn, thì sẽ list tất cả các mã có chữ bắt đầu bằng 3RA21 ở đây. Đấy, thì nó rất nhiều sản phẩm, thì mình có thể dùng cái lọc bên này để mình lọc bớt các thông tin sản phẩm đấy đi. Ví dụ mình cần là cái kích thước bao nhiêu, hay là dòng đỉnh bao nhiêu, hay là cho công suất động cơ bao nhiêu, nó sẽ lọc dần ra, nó còn chỉ còn lại cái thông tin chứa thông tin sản phẩm mình cần thôi, giúp cho mình lựa chọn mã nó đơn giản hơn. Ở bên này nó sẽ hiện thêm cái phần giá niêm yết. Giá niêm yết thì nó sẽ tùy thuộc vào cái tài khoản đăng nhập mà nó sẽ hiện cái mức giá nào theo cái số chiết khấu của cái tài khoản đấy. Đấy, thì cái phần này ấy, phần giá này thì chỉ bạn có tài khoản thì nó mới hiện lên được. Còn nếu như bạn đăng nhập vào mà không có tài khoản thì cái phần này nó sẽ không hiển thị ra. Đấy, mình hoàn toàn đăng nhập vào Industrial-mol mà không cần tài khoản cũng được, thì nó sẽ ẩn đi một số thông tin thôi. Rồi thông tin về giá này nó sẽ ẩn đi. Đó, thì sau khi mình chọn được thiết bị xong thì mình kích vào cái thông tin sản phẩm đây, ví dụ kích vào cái thông tin sản phẩm ví dụ đấy, thì nó sẽ hiện ra cái màn hình như này. Nó sẽ chứa mã sản phẩm đây, các thông tin sản phẩm. Mình sẽ thấy cái phần
các tài liệu mình có thể download được, ví dụ là đây datasheet đây. Đây là mình có thể download cái datasheet của sản phẩm với định dạng là PDF. Đấy, hoặc là download cái hình ảnh, cái imaging database ấy, thông qua cái Industrial Mode là trực tiếp luôn, không cần phải truy cập vào cái nền tảng imaging database cũng có thể làm được. Đấy, một cách khác để truy cập vào cái imaging database. Các thông tin chi tiết sản phẩm, ví dụ như là mã này, các thông số kỹ thuật này, rồi dòng đời sản phẩm, rồi là kích thước, trọng lượng, rồi thời gian giao hàng tiêu chuẩn và rất nhiều thông tin khác. Đấy, và nó sẽ gợi ý luôn cả các sản phẩm phù hợp khác nữa. Ví dụ con này chẳng hạn, đúng không? Nó sẽ có những phụ kiện gì thường hay đặt kèm, hoặc các sản phẩm hay đặt kèm nó sẽ gợi ý luôn ở đây. Đấy, thì mình sẽ thấy là có thể chọn nhanh luôn. Ví dụ đây chẳng hạn, mình sẽ thấy đây nó hiện sẵn cái điều phụ của con này. Đấy, ví dụ mình cần thêm điều phụ, mình đặt luôn cái mã này vào. Đấy, ngoài ra có thể truy cập vào các phần khác như là phần manual certificate, hoặc là các tài liệu manual, hoặc là các câu hỏi thường gặp. Sau khi mà mình chọn xong thiết bị thì mình sẽ mở cái phần giỏ hàng. Thì trong cái phần cart này, đấy, thì giỏ hàng nó sẽ chứa toàn bộ các mã hàng mà mình đã chọn, mình đã đưa vào giỏ hàng ở đây. Đấy, thì tại đây thì mình có thể thực hiện rất nhiều cái chức năng khác nhau để quản lý giỏ hàng của mình. Đấy, ví dụ mình có thể trích xuất ra cái file này thành Excel, hay là trích xuất thành các định dạng khác, hoặc các bạn cũng có thể nhập trực tiếp thêm cái mã hàng ở đây. Đấy, ví dụ mình ở bên này rồi, đúng không? Mình muốn nhập thêm mã hàng, mình hoàn toàn có thể copy vào đây. Đấy, có thể copy một mã hoặc copy một list mã hàng đều được. Mình sẽ copy cái ô này, sau đó thì mình sẽ bấm một cái nút process checkout để mình tiến hành trình đặt hàng. Thì link sản phẩm, cái phần Industrial Mode này, thì bạn có thể truy cập cái đường link này, hoặc là tìm kiếm trên Google. Đấy, cách dễ nhất là bạn gõ chữ Industrial Mode hoặc là Cement Mode ở trên Google ấy. Nó thường sẽ hiện ở top one luôn. Thì đây một ví dụ về cái sản phẩm này, Dũng sẽ truy cập Industrial Mode và Dũng sẽ lấy thông tin về sản phẩm này, còn 3VA MCCB MCCB 3VA ở đây. Đây, Dũng sẽ truy cập Industrial Mode để các anh chị. Đấy, ví dụ kích vào link, hoặc là anh chị không nhớ link chẳng hạn, mình không nhớ link không sao cả, mình gõ thẳng cái mã hàng vào đây. Đây là cách mà Dũng hay làm hơn, đó là Dũng chẳng nhớ link gì cả, nhưng mỗi lần đi tìm link nó mất thời gian. Dũng có thẳng cái mã hàng đấy vào, thẳng vào Google luôn, thì anh chị cũng nhìn thấy đây, nó sẽ chạy trực tiếp lên top one luôn. Mình sẽ có kích thẳng vào đây, thì nó cũng tương tự như việc mình truy cập vào đây cả. Truy cập vào đây, mình gõ mã vào đây. Đây thì ví dụ truy cập vào màn hình này, thì anh chị cũng nhìn thấy đây, nó sẽ chứa các thư mục đây, đúng không? Đấy. Đây thì ví dụ Dũng sẽ tìm thấy các sản phẩm đây. Ví dụ sản phẩm mà con 3VA thì nó sẽ nằm trong cái nhóm thiết bị hạ thế, thì nó sẽ nằm ở đây. Đấy, nó sẽ nằm trong cái phần low vol component. Đấy. Rồi xong đến cái phần protection. Rồi, xong mình sẽ thấy MCCB đây. Ok, 3VA. Đây, 3VA. Đó. Đây, 3VA đây. Đó. Đấy. Thì đây là cách làm mà khi mình không biết mã, mình chưa chọn được mã, thì mình sẽ sử dụng cách này để mình lọc các mã ra. Đây các chị có thể nhìn thấy. Đấy, mình có thể tìm kiếm giống như cách để mình chọn mã nhanh ở trên này. Đây các chị có thể thấy, ví dụ là mình muốn chọn là cho Live Protection chẳng hạn này, và cho ứng dụng như là Motor Protection chẳng hạn này, thì nó sẽ hiện ra những cái mã khác. Ví dụ sau mình chọn dòng định mức chẳng hạn, dòng gắn mạch chẳng hạn, đây là đăng ký. Đấy, nó sẽ lọc dần các mã hàng đáp ứng đúng cái thông số kỹ thuật của mình. Đấy, nó sẽ lọc dần. Đấy, sau khi lọc xong thì chị vừa click vào đây, ví dụ Dũng click vào đây. Đấy.
Đấy, thì anh chị có thể add to cart chẳng hạn. Đây, add to cart. Đó, thì nó đưa vào cái cart của Dũng rồi. Đấy, như nãy đây hiện 15 thì giờ là đây 16 này. Đó, thì đây anh chị có nhìn thấy đây. Đây nó có thể vào đây để download cái imaging gallery. Đấy, thì anh chị có thể download các thông tin hình ảnh của nó về đây. Nó rất nhiều định dạng khác nhau này. Mình có thể download về điện ảnh của nó về, hoặc là download datasheet. Đây, datasheet. Ok. Đó, thì nó sẽ hiện ra datasheet của thiết bị đây. Nhảy thông tin sản phẩm. Đấy, toàn bộ thông tin kỹ thuật thì giúp cho việc mình kiểm tra thông tin nó một cách dễ dàng hơn, thay vì việc mình phải kiểm tra trên catalog. Thì đây cũng cách rất là nhanh để mình xem chi tiết thông tin sản phẩm. Đây, ví dụ anh chị Vân nhìn thấy đây. Này, với các nhiệt độ khác nhau thì dòng thay đổi khác nhau như này, rồi với các cấp điện áp khác nhau thì dòng nhắm mặt như này. Đấy. Và rất nhiều thông tin kỹ thuật khác. Hoặc là phần service manual. Đấy, mình có thể truy cập vào đây để mình truy cập vào các tài liệu khác như manual, catalog. Mình có thể hoàn toàn mình truy cập vào đây. Đây, thì các anh chị có thể lọc ra. Đây, ví dụ anh chị muốn tìm catalog, hay muốn tìm các chứng chỉ, hoặc là tìm các thông số đặc tính, các đường đặc tính của nó. Đấy. Hoặc là FAQ là các câu hỏi thường gặp. Ví dụ một số các câu hỏi liên quan đến sản phẩm này mà hay gặp thì cũng được đưa lên đây. Các manual, technical data, rất nhiều thông tin liên quan đến cái mã này thì mình lọc ra, mình sẽ có thể tải các tài liệu đấy về. Đấy. Hoặc là CX product data, chính là cái phần cart download manager đấy, thì chị hoàn toàn cũng kích đây đường link khác để mình truy cập vào hệ thống CX download manager một cách trực tiếp từ Inex-môn. Cái link này đang bị lỗi. Đấy, thì có rất nhiều cách để mình có thể truy cập vào các hệ thống khác từ cái Inex-môn này. Đấy, nó giống như cái chợ ứng dụng tổng hợp, nó giúp mình liên kết với toàn bộ các hệ thống sản phẩm của Siemens. Thì sau khi mình làm xong rồi, mình đưa vào cart xong rồi thì Dũng có mở cart ở đây. Ở cái shopping cart đây thì mọi người sẽ thấy cái sản phẩm nó sẽ hiện ở trên đây. Dũng vừa add vào đây, nó hiện gì trên này đây. Đấy. Và nó sẽ hiện cái giá theo tài khoản mà mình đăng nhập. Đấy. Ví dụ thì đây nó có rất nhiều cái tool khác để hỗ trợ các anh chị đây, export ra rồi in ra rồi xóa. Ok. Thì cái phần như chiều môn. Đấy, còn cái phần quản lý đơn hàng, các thứ tạo đơn hàng thì các anh chị phải có tài khoản ở trên này mình mới truy cập vào được. Còn anh chị không tài khoản thì nó sẽ không hiển thị ra, cái phần này nó sẽ bỏ, giá nó sẽ không hiển thị được, cũng không thể sử có chức năng khác ở trên này. Ok, thì bây giờ là cái phần chiều môn. Thì tiếp theo cái phần imaging database thì nó gồm những cái gì? Imaging thì nó sẽ cung cấp các dữ liệu về CAD CAM, về phần tổng kỹ thuật như là macro plan hay sơ đồ máy thiết bị, về kích thước, hình ảnh sản phẩm. Có khoảng hơn 100.000 tệp sản phẩm có sẵn tải sử miễn phí. Đây cái đường link để mình truy cập cái imaging database. Đây là cái đường link mình truy cập trực tiếp. Đấy, còn một cách khác là như vừa nói đấy, các anh chị có thể dùng cái Inex-môn để mình truy cập. Thì đây màn hình của nó đây. Thì đây là cái tool để bắt đầu tìm kiếm này. Cảm ơn đây để tìm kiếm theo các từ khóa mà mình muốn tìm. Mình muốn tìm về cái LCV chẳng hạn, hay muốn tìm một cái gì đấy, hay là gõ thẳng trực tiếp mã sản phẩm tùy ý mình, tức là nó sẽ có từ gợi ý. Rồi các hình ảnh, tìm kiếm ảnh và kết xuất, ví dụ là tìm kiếm các kết xuất 3D, rồi là các ký hiệu sản phẩm, rồi là các dữ liệu CAD CAM, plan. Đây, tìm kiếm theo văn bản tùy chọn thì mình có thể gõ vào đây.
tức là theo cái từ gợi ý của mình thì mình không nhớ mã sản phẩm, mình chỉ nhớ cái tên sản phẩm thôi chẳng hạn, hay là cái mô tả gì đấy mình gõ vào đây. Cái phần này thì mình có thể gõ ở phần article number thì mình chỉ gõ trực tiếp cái mã sản phẩm vào để mình tìm chính xác theo cái mã sản phẩm luôn. Ở bên này có thêm các bộ lọc bổ sung để mình có thể tìm kiếm, ví dụ anh chị muốn tìm kiếm mô hình 3D hay là tìm kiếm plan thôi, hay là cái kích thước thôi. Đấy, sau khi mình lọc xong thì mình sẽ bấm search thì nó sẽ bắt đầu tìm kiếm. Đấy, sau khi tìm kiếm xong thì nó sẽ hiện ra cái sản phẩm của mình đây. Đấy, anh chị sẽ kích thẳng vào cái sản phẩm này. Đấy, thì anh chị sẽ thấy được các định dạng mà mình có thể download trực tiếp về. Thì cái này thì không cần phải đăng nhập tài khoản. Đấy, anh chị hoàn toàn download được. Riêng các đứng lẻ thì mình không cần phải đăng nhập tài khoản, mình có thể download để thoải mái. Rồi ví dụ là đây thì Dũng sử dụng cái thông tin để mình lấy sản phẩm này chẳng hạn, đúng không? Thì như cách nãy Dũng có lấy lúc nãy Dũng có dùng ấy đúng không? Dùng cái nhắc trừ môn để Dũng truy cập đây đúng không? Đây. Vừa đi đây. Thì anh chị cũng có thể hoàn toàn truy cập từ đây. Nó giống hệt như cái mình truy cập trực tiếp. Đây. Đấy là một cách vào thẳng từ nhắc trừ môn. Cách kia thì Dũng sử dụng theo cái tool này, cái link này. Sử dụng trực tiếp cái link Imaging Database. Đây, mình có thể search một tip thì tùy các anh chị cách nào mình thấy nó tiện lợi nhất thì mình làm thôi. Thì tại vì toàn bộ cái hệ thống này sẽ liên kết trực tiếp với nhau. Đây, mình gõ thẳng mã vào đây, search một tip. Đấy, anh chị nhìn thấy đây, nó sẽ chạy ra cái định dạng của mình luôn. Đấy, bản vẽ symbol đây đúng không? Cái mạch symbol plan ảnh, rồi là bản vẽ kích thước 2D. Đấy, thì mình có thể lọc đây, thì anh chị lọc 3D render chẳng hạn. 3D render này không có về product graphic chẳng hạn. Đây thì tùy cái, có thể cái dữ liệu nó không có thì nó sẽ không ở trên này. Đây, different macro. Đấy, thì cái này nó giúp mình lọc. Khi mình có nhiều các định dạng khác nhau thì mình có thể sử dụng cái này để mình lọc bớt các thông tin đi để nó hiện ra đúng những cái file mình cần thôi. Đấy, thì đây là hai cách để anh chị có thể truy cập lại cái Imaging Database. Ok, thì vừa rồi đó là hai cái tool Linux chuyên môn và Imaging Database giúp mình download một cách từng riêng rẽ từng cái sản phẩm một. Tuy nhiên thì nếu như mình muốn download nhiều hơn một sản phẩm, ví dụ là mình có khoảng 10-20 mã sản phẩm hay thậm chí 100 mã chẳng hạn, thì nếu như mình làm một cách thủ công đấy, mình sẽ rất nhiều thời gian để mình đi collect từng cái mã một, đúng không? Thì có một cái tool khác nữa nó sẽ hỗ trợ mình sử dụng trích xuất ra một loạt luôn, một loạt theo cái list của mình luôn. Thì cái phần card download manager nó sẽ cung cấp cái tài liệu gì? Thứ nhất là cái phần dữ liệu chủ của master data, thứ hai là hình ảnh sản phẩm, mô hình 3D, bản kích thước, bảng dữ liệu datasheet, chứng nhận, các chứng nhận phê duyệt, rồi các đường cong đặc trưng, rồi là các dữ liệu kỹ thuật cho hệ thống CAD hoặc CAD-CAM. Thì cái đường link để mình truy cập đây, anh chị có thể truy cập trực tiếp từ cái cement.com thuộc CAX, hoặc là mình trên Google mình gọi chữ CAX download manager mình cũng sẽ ra.
Thì đây là một số cái hình ảnh mình các anh chị có thể tải xuống đây. Ảnh sản phẩm, sơ đồ chân, datasheet, kích thước 2D, dữ liệu thương mại, hướng dẫn vận hành, hướng dẫn sử dụng, hướng dẫn vận hành, chứng chỉ, thông số kỹ thuật, sơ đồ mạch, đường cong, đặc tuyến, E-plan, macro hay 3D. Thì để đăng nhập thì các anh chị sử dụng cái đường link vừa rồi. Đấy. Hoặc là có thể từ Industrial Môn mình cũng có thể có đường link để mình đăng nhập đặt vào cái đấy. Như lúc nãy Dũng có một cái mã đấy đúng không? Xong nó có cái chữ CX link đấy, thì mình kích vào đấy nó cũng chạy thẳng vào cái CX Download Manager luôn. Đấy. Thì có một lưu ý ở cái tool này thì các bạn cần phải đăng nhập thì mình có thể sử dụng cái tool này. Đấy, nên mình sử dụng tool này mình đăng ký một cái tài khoản vào email của mình để mình có thể đăng nhập được vào cái hệ thống này. Thì cái yêu cầu của nó là bắt buộc phải đăng nhập. Còn như Industrial Mode hay là Imaging Database thì không cần phải đăng nhập, cũng có thể tải tài liệu về được. Đó, sau đó mình chọn My Support. Ok. Và chọn My Support thì anh chị có thể nhìn thấy đây. Các chị sẽ chọn là CX Data. Xong là CAD CX Download Manager, chỉ những cái tool đấy để mình truy cập vào. Thì khi mình bấm vào đây thì nó sẽ hiện thị ra cái màn hình này. Đây. Màn hình CX, tool CX nó sẽ hiện thị lên. Và xong mình sẽ ấn vào cái Add Lot Product Number. Đấy. Nó sẽ hiển thị lên cái bảng này. Cái bảng này thì cho phép mình nhập dữ liệu theo hai cách. Thứ nhất là mình nhập theo cái list, theo cái bảng ô ở đây. Đấy, cái bảng ô trắng ở đây. Hai là mình có thể loát từ một cái file, tức là mình có sẵn một cái file list rồi chẳng hạn, mình hoàn toàn cũng có thể loát từ cái file đấy, thay vì phải gõ copy thủ công vào đây. Đấy, thì có hai cách để anh chị làm để điền cái mã này vào. Đấy, sau khi mình nhập mã xong, đấy, thì nó sẽ hiển thị lên các mã hàng mà mình vừa nhập. Đấy, thì sau đó mình sẽ bấm vào chọn. Đấy, anh chị có thể chọn individual, chọn từng mã, hay chọn nhiều mã, hay chọn tất cả cái mã mình muốn xuất ra ở trong cái list này. Đấy, không nhất thiết mình phải xuất ra tất cả, tùy ý mình. Cái này hoàn toàn mình tích vào đây thì mình sẽ chọn những cái mã mình cần xuất ra thôi. Sau đó bấm tiếp continue. Đó, sau đó mình sẽ chọn kiểu dữ liệu. Đấy, anh chị sẽ chọn dữ liệu 2D, 3D hay là sơ đồ đống dây, hay là file plan hay datasheet, hay là manual, hay đường lập tuyến, chứng chỉ, amazing. Thì việc mình chọn cái nào mình cần thôi. Tại vì nếu chọn hết ấy, thì cái dữ liệu nó rất là lớn, thì cái thời gian tải nó rất là lâu, cái file tải mình rất là nặng. Nhiều khi nó không cần thiết, những cái mình không cần thiết thì mình cũng không nên chọn, tại vì nó sẽ mất rất nhiều thời gian để nó collect và nó tải về. Đó, thì đây các anh chị có thể có rất nhiều lựa chọn để mình chọn. Đấy, mình cần cái gì thì mình sẽ chọn cái đấy thôi. Sau đó khi mình chọn xong các dữ liệu mình cần, mình bấm tiếp vào continue, chạy sang trang tiếp theo. Đó, thì nó sẽ cho mình chọn ngôn ngữ. Ví dụ anh chị có thể lựa chọn các ngôn ngữ mà nó hỗ trợ chẳng hạn. Các tài liệu hỗ trợ, ví dụ có thể hỗ trợ các tài liệu như tiếng Đức, tiếng Anh, tiếng Pháp, tiếng Tây Ban Nha, Trung Quốc hay gì đấy, những cái gì nó hỗ trợ nó sẽ hiển thị hết trên này. Thì thông thường mình sẽ chọn tiếng Anh thôi. Thì trên này thì cơ bản là sẽ chưa có hỗ trợ tiếng Việt. Tất cả tài liệu tiếng Anh nó sẽ có các tài liệu tiếng phổ biến trên thế giới thôi. Ok, thì đấy, ví dụ là Product Master Data thì là dữ liệu tiếng gì, option CAD data type, rồi là các cấp, rồi là tuyến, chứng chỉ. Đấy, thì mình sẽ chọn ngôn ngữ ở đây. Đấy, ngôn ngữ. Rồi chọn các đường cong lọc tuyến. Rồi chọn cái chứng chỉ, vì mình muốn xuất những chứng chỉ gì, mình hoàn toàn chọn ở đây. Ok, sau khi xong thì mình sẽ gõ cái tên, nhập tên cho cái bảng tải xuống này. Mình đặt một tên bất kỳ thôi. Tên này thì mình hoàn toàn đặt tên bất kỳ được. Đấy.
thì nó sẽ lưu trên hệ thống là theo cái tên này. Đấy, thì nó sẽ sau khi mình nhập xong nó sẽ estimate mình đây, đấy là cái dung lượng nó estimate, từ đây là 0,89 mê. Thì tùy các anh chị chọn nhiều hay ít các dữ liệu mà mình cần download về thì cái file tải này nó sẽ khác nhau, dung lượng sẽ tăng hay giảm. Sau đó mình bấm vào create để download. Sau khi bấm xong thì nó sẽ biên dịch cái tài liệu đấy, thì nó sẽ ở chữ waiting này, các chị nhìn thấy sau khi waiting thì nó đang thực hiện biên dịch các tài liệu. Đấy, thì quá trình này có thể mất vài phút hay vài giờ tùy thuộc vào số lượng mã và loại dữ liệu mà các anh chị chọn. Đấy, ví dụ có nói nãy mình những tài liệu mình cần thì mình chọn thôi, không nên chọn tất cả. Chọn càng nhiều thì thời gian nó biên dịch càng lâu, nhất là những tài liệu nặng như kiểu cuốn manual ấy. Thì các bạn biết là cuốn manual nó nặng cỡ nhiều cuốn nó khoảng vài trăm mê là bình thường. Đấy, thì những cái thời điểm cái biên dịch kiểu thế nó rất là mất là nhiều thời gian. Sau khi biên dịch thì nó sẽ hiển thị cái trạng thái là in process. Đấy. Đấy, thì ở trạng thái in process này nó đang thực hiện tạo cái bản tải xuống, tức là sẽ nén toàn bộ các thư viện nó vừa biên dịch ở đây, nén thành một cái file để cho phép mình tải cái file đấy xuống. Đấy, sau khi quá trình biên dịch kết thúc thì nó sẽ hiện chữ complete đây. Khi nó hiển thị chữ complete này có nghĩa là mình sẽ download về được, thì nó sẽ hiển thị cái file zip ở đây, thì mình sẽ bấm vào chữ download này để mình tải cái phần thư viện mình vừa chọn về. Đấy. Thì quá trình này ấy, thì khi mà nó chạy ấy, thì cũng không nhất thiết bạn phải giữ cái màn hình ở cái trạng thái liên tục như thế, tại vì có những cái mà bạn chọn số lượng ví dụ trăm mã và nhiều dữ liệu ấy, có thể mất cả hàng giờ để nó biên dịch xong ra được để mình download được, thì không lẽ mình phải để cái màn hình chờ mất 1 tiếng đồng hồ. Hoàn toàn các bạn phải tắt cái màn hình ấy đi, bởi vì khi biên dịch xong ấy nó sẽ gửi cái mail về cái mail báo về cái mail theo tài khoản mình đăng nhập ấy, thì trong cái mail đăng nhập đấy nó sẽ chứa cái đường link. Mình chỉ việc bấm vào đường link nó sẽ chạy hệ thống này để mình cho phép mình download, thì mình hoàn toàn có thể tắt cái trình duyệt đi. Thì một số điểm lưu ý là các bạn sẽ phải làm gì với tay phải xuống. Thì thứ nhất đó là một thư viện nén. Đấy, nên bạn cần phải lưu trữ vào điểm cứng của mình. Thứ hai là sau khi lưu xong rồi thì mình sẽ giải nén ra, đúng không? Thì trong đấy thì mỗi dữ liệu bạn chọn thì nó sẽ chứa một thư mục con, chứa dữ liệu liên quan. Thì các thư mục con tại sao lại chứa các thư viện các tệp MS Excel? Đấy. Thì cái file MS Excel này ấy, Microsoft Excel ấy, thì nó sẽ chứa các thông tin về cái file của mình. Thì nó sẽ cho mình biết là cái file mô hình ví dụ tương với cái mã hàng đấy thì nó sẽ cái file 3D nào. Ví dụ là trong cái file mình có 10 mã hàng chẳng hạn, thì cái list Excel nó sẽ cho mình biết là với 10 mã hàng đấy tương với mỗi mã hàng thì cái tệp nào thuộc cái mã hàng đấy cho cái mô hình 3D. Tại vì cái mã nó xuất ra ấy, nó sẽ không giống như cái mã hàng mà các bạn đã nhập vào, tại vì rất nhiều thiết bị chẳng hạn nó cùng mô hình 3D giống nhau, không lẽ là mỗi mã mình sẽ tạo một cái mô hình 3D khác riêng cho từng mã đấy, đúng không? Ví dụ con cùng kích thước chẳng hạn thì nó sẽ cùng một cái mô hình 3D thôi. Đấy, thì có thể nhiều mã khác nhau nhưng có chung một mô hình 3D, thì cái file Excel mình nhìn trên file Excel mình sẽ biết được là cái mã nào từ cái file mô hình 3D đấy, thì giúp cho mình tham chiếu, mình tìm kiếm cái file mình cần một cách dễ dàng. Ok, thì đây là một cái ví dụ chẳng hạn, đây có một cái list mã hàng có khoảng 6 cái, và Dũng sẽ sử dụng cái CX Download Manager để tải xuống. Đây, nhập trực tiếp vào cái CX Download Manager. Đó thì anh chị có thể
lại, hoặc các anh chị có thể đợi cái mạng có vấn đề một chút, anh chị có thể trực tiếp link trực tiếp rồi. Đây, có nhiều cách. External site not available, please try again. Xin lỗi mọi người, chốt hôm nay cái này nó bị trục trặc, hệ thống nó đang bị trục trặc nên là nó hiện tại cũng không truy cập được vào cái hệ thống này. Để Dũng thử lại xem cái để Dũng thử cái mạng khác của em. Vào là vậy.
Khi mình đăng nhập vào thì nó sẽ bắt mình phải đăng nhập tài khoản. Thì mình sẽ đăng nhập bằng tài khoản của Dũng. Ok, xin lỗi các anh chị là hôm nay cái hệ thống mạng tool này của Siemens đang bị lỗi nên là không có cách nào vào được. Thì đây hôm qua Dũng cũng có truy cập rồi, Dũng cũng có làm cái download về. Thì đây là cái list Excel mà nãy Dũng có show cho anh chị rồi. Đấy đúng không? Thì các bước thì cũng giống như vừa rồi thôi. Thì đây là cái ví dụ cái list Excel đây, thì Dũng có tạo một cái list, anh chị có thể tự dùng cái loát đây. Thì cái điểm lưu ý của cái file này của anh chị đây chỉ có mỗi cái mã hàng thôi. Đây, mình chỉ cần chứa mỗi cái mã hàng của ai thôi. Đấy, sau đó sẽ tự động loát vào, mình không cần thông tin gì khác. Đấy, sau khi ví dụ như anh chị làm thiết kế xong chẳng hạn, mình copy ra một cái file chỉ chứa mỗi mã hàng này, thì có thể đến cả trăm mã chẳng hạn, xong mình sẽ import vào cái kia hoặc là gõ thủ công trên cái đó. Thì sau khi mà thực hiện các bước xong thì khi mà tải về đây thì nó sẽ hiển thị ra cái file đây, các online Dũng đã tải về đây. Tải về xong Dũng đã giải nén ra đây, giải nén xong đây, các anh chị nhìn thấy đây, ví dụ Dũng lấy có mấy dữ liệu thôi là product master data, 2D imaging và e-plan macro. Các chị biết đây, cộng list đều là những cái mã thông tin mã Dũng chọn. Đấy. Thì nó sẽ chứa đây, ví dụ cái mã hàng. Đấy, và các thông tin liên quan. Đấy. Đấy, thì vào trong đây ví dụ product master data. Đấy. Thì nhìn thấy đây, product master data để mình đưa vào hệ thống ERP đấy. Nếu nó sẵn đây thì mình sẽ import cái file này vào hệ thống ERP thôi. Là các bản vẽ 2D đây. Thì như nãy Dũng có nói tại sao nó có cái file Excel đây đúng không? Đây. Cái file Excel để giúp cho mình biết là ví dụ cái mã đấy từ cái file này, ví dụ con 7KM 3120 này. Đấy, thì cái file 2D của nó sẽ là cái file này. Đây. I202X 53584. Đấy. Đó, thì anh chị muốn tìm chính xác cái đấy chẳng hạn thì mình sẽ nhìn trên này. 53 đây đúng không? Đó. Thì nó sẽ có cái file đấy. Đây, anh chị có gì đấy? Cái này của Dũng nó hơi tối nên là nhìn nó không rõ nữa. Đấy. Đấy, mình sẽ có các bản vẽ, chỉ bản vẽ file PDF. Nếu có thì nó cũng đưa ở đây luôn. Đấy, nên anh chị làm thiết kế quá. Tức là anh chị làm xong chuyển cho thiết kế cơ để họ thiết kế các lỗ đục rồi các lỗ khác chẳng hạn đúng không? Đấy, thì anh chị khi làm xong dự án mình xuất ra một phát luôn, xong chuyển cho các kỹ sư cơ, thì các đồng chí đấy thì việc truy cập vào đây lấy dữ liệu là xong, rất đơn giản nữa. Đấy, là xong luôn. 2D hay dữ liệu e-plan macro đây, thì anh chị nếu sử dụng 2D e-plan thì có thể import vào trong hệ thống e-plan của mình luôn. Thì giúp cho mình lấy các thông tin rất là đơn giản. Về phần tài liệu của thiết bị Siemens, thiết bị điện Siemens thì anh chị có thể truy cập vào cái phần bảng giá. Đang có bảng giá mới nhất là năm 2022, có thể download thông qua cái mã QR ở đây. Đấy, mã QR ở đây. Đấy. Thì nó có hai cuốn là bảng giá thiết bị điện và cuốn thiết bị điện dân dụng. Đấy, phần tài liệu anh chị có thể download trong cái cuốn IC10 hoặc là cuốn NV10. Phần NV10 là cho cái phần 1 thiết bị phân phối và phần IC10 là phần thiết bị điều khiển. Và một số dòng sản phẩm khác, cái dòng sản phẩm Sinova của Siemens thì có một số sản phẩm như 3VG hoặc là contactor cho tụ bù và MT7, thì anh chị có thể download trực tiếp theo cái đường link